bạn đang giặt quần áo mỗi ngày, nhưng có thể chính việc đó đang âm thầm làm hỏng chúng và bạn không hề biết. Tệ hơn, bạn còn tin rằng mình đang làm đúng. Vậy nếu sự thật hoàn toàn ngược lại thì sao? Bạn có thể đang làm một việc tưởng như rất bình thường mỗi ngày, nhưng thực ra lại sai hoàn toàn. Tôi không nói về những thứ phức tạp, tôi đang nói về cách bạn giặt quần áo. Nghe có vẻ vô lý đúng không? Nhưng hãy thử nhớ lại, bạn bỏ đồ vào máy, chọn Normal, bấm nút và tin rằng mọi thứ đã được xử lý đúng cách. Tôi cũng từng như vậy, suốt nhiều năm. Tôi nghĩ mình đang làm đúng, cho đến khi tôi bắt đầu nhận ra những dấu hiệu rất nhỏ nhưng đáng sợ. Quần áo giặt xong vẫn có mùi, áo trắng nhanh xỉn màu, vải ngày càng thô, nhanh hỏng và tôi đã từng đổ lỗi cho máy giặt, nhưng rồi tôi tìm hiểu và sự thật là máy giặt không hề sai, sai là cách tôi dùng nó. Thậm chí, theo một khảo sát hành vi tiêu dùng tại Việt Nam của Quy và Me, có tới 79% người dùng vẫn giặt tay. Một số loại quần áo, dù nhà đã có máy giặt, vì họ tin rằng máy giặt không sạch, nhưng vấn đề không nằm ở cái máy, vấn đề nằm ở việc chúng ta chưa từng hiểu nó. DECODE 360 Lab, mến chào quý vị và các bạn. Nếu bạn thích những sự thật khiến bạn phải giật mình như thế này, những thứ bạn tưởng mình đã hiểu nhưng hóa ra lại sai từ gốc, hãy đăng ký kênh vì rất có thể sau video này bạn sẽ không bao giờ nhìn chiếc máy giặt của mình theo cách cũ nữa. Nhưng vấn đề thật sự không phải là bạn chọn sai nút, mà là bạn chưa từng hiểu cái máy đó đang làm gì. Tôi từng nghĩ máy giặt hoạt động kiểu rất thẳng thắn, nước và bột giặt rồi quay cho sạch, nhưng khi bắt đầu tìm hiểu kỹ hơn, tôi mới nhận ra toàn bộ suy nghĩ đó gần như sai hoàn toàn. Máy giặt không giặt theo cách bạn tưởng, nó không phải một bước mà là một chuỗi nhiều giai đoạn tách biệt. Đầu tiên là xả nước, chỉ có nước, không có chất giặt, sau đó nước này bị xả đi, rồi mới đến giai đoạn giặt chính với chất tẩy và cuối cùng là một hoặc nhiều lần xả để loại bỏ hoàn toàn xà phòng. Nghe thì đơn giản, nhưng đây là điểm nguy hiểm. Nếu bạn không kiểm soát được từng giai đoạn này, bạn gần như không kiểm soát được độ sạch của quần áo. Tôi từng bỏ qua hoàn toàn ngăn pre-wash trong máy, tôi nghĩ nó không quan trọng, nhưng thực tế, đó lại là thứ cho phép chất giặt hoạt động ngay từ giai đoạn đầu tiên, nơi nước chỉ đơn thuần là nước. Nếu quần áo quá bẩn mà bạn không dùng pre-wash, bạn đang bỏ lỡ cơ hội làm sạch hiệu quả nhất. Rồi đến một sự thật khiến tôi thực sự choáng, giặt sạch không phải là mục tiêu duy nhất, nó luôn đi kèm với đánh đổi. Nhiệt độ càng cao, quần áo càng sạch, nhưng cũng nhanh hỏng hơn. Điều này không phải suy đoán, các nghiên cứu về vật liệu sợi vải trên Science Direct chỉ ra rằng nhiệt độ cao làm tăng tốc độ phá vỡ cấu trúc sợi, khiến vải nhanh bạc màu và giãn hơn theo thời gian. Tương tự, lực vất càng mạnh thì quần áo càng sạch, nhưng cũng bị kéo giãn và biến dạng nhiều hơn. Nói cách khác, mỗi lần bạn chọn chế độ mạnh nhất, bạn đang âm thầm đánh đổi tuổi thọ của quần áo. Và đây là lúc tôi nhìn lại cái nút Normal mà tôi từng dùng suốt nhiều năm. Tôi cứ nghĩ Normal là bình thường, là an toàn, là mặc định đúng, nhưng thực tế, nó là chế độ mạnh nhất trong đa số máy giặt, nước nóng hơn, lực quay lớn hơn, tốc độ vắt nhanh hơn. Nếu bạn dùng nó cho mọi thứ, bạn đang dùng một chế độ quá mức cần thiết mỗi ngày mà không hề biết. Trong khi đó, các chế độ như Permanent Press hay Delicate lại được thiết kế để cân bằng giữa làm sạch và bảo vệ vải, nhưng gần như không ai hiểu rõ để sử dụng đúng. Đây là khoảnh khắc khiến tôi thực sự phải dừng lại, hóa ra bấy lâu nay tôi không hề giặt quần áo, tôi chỉ đang nhấn nút và hy vọng. Và nếu bạn giống tôi trước đây thì câu hỏi quan trọng nhất lúc này không còn là máy giặt có tốt không, mà là cách nào mới thực sự là đúng. Và điều đáng sợ nhất là không phải bạn sai một lần, mà là bạn đang lặp lại những sai lầm đó mỗi tuần, mỗi ngày. Sau khi hiểu cách máy giặt hoạt động, tôi bắt đầu nhìn lại thói quen của mình và cảm giác đầu tiên không phải là mình học được cái mới, mà là không lẽ bấy lâu nay mình làm sai nhiều đến vậy. Sai lầm đầu tiên nghe rất quen, cứ bẩn là cho vào máy, bấm chế độ mạnh nhất cho chắc, tôi từng nghĩ như vậy là an toàn. Nhưng thực tế, nó giống như việc bạn luôn dùng nước sôi để rửa tay vì nghĩ sẽ sạch hơn, sạch thì có thể sạch thật, nhưng cái giá phải trả là hỏng dần theo thời gian, vải bị phá cấu trúc, màu bị nhạt đi, sợi bị giãn ra. Những điều này không xảy ra ngay lập tức nên bạn không nhận ra, nhưng sau vài tháng, bạn sẽ thấy quần áo của mình xuống cấp rất nhanh mà không hiểu vì sao. Sai lầm thứ hai là một thứ gần như không ai để ý, bỏ qua những chi tiết nhỏ của máy giặt, ví dụ như bộ lọc. Tôi từng không biết máy giặt cửa trước có một cái bộ lọc nằm ở phía dưới, và khi tôi mở nó ra lần đầu, tôi thực sự sốc, cặn bẩn, sơ vải, thậm chí cả những thứ nhỏ như tóc, vụn rác, tất cả tích tụ ở đó. Và bạn biết điều gì đáng sợ không? Nếu bạn không vệ sinh nó, nước bẩn đó sẽ tiếp tục quay trở lại chu trình giặt, nghĩa là bạn đang giặt quần áo bằng chính cặn bẩn tích tụ từ những lần giặt trước. Sai lầm thứ ba lại liên quan đến một niềm tin rất phổ biến ở Việt Nam
giặt máy không sạch bằng giặt tay. Tôi từng tin điều đó và hóa ra rất nhiều người cũng vậy, nhưng theo khảo sát của Quy và Me, khoảng 79% người Việt vẫn giữ thói quen giặt tay một phần quần áo, không phải vì máy kém, mà vì họ không tin cách mình đang dùng máy là đúng. Nói cách khác, chúng ta không tin vào máy vì chính chúng ta chưa hiểu nó. Sai lầm thứ tư là lạm dụng nước xả vải. Tôi từng nghĩ càng thơm, càng mềm là càng tốt, nhưng sau khi đọc các nghiên cứu về hóa học giặt tẩy trên Science Direct, tôi mới biết nhiều loại nước xả tạo ra một lớp màng mỏng bám trên sợi vải. Lâu dần, lớp này tích tụ lại, khiến quần áo khó thấm nước hơn, giảm hiệu quả làm sạch, thậm chí giữ lại mùi khó chịu. Cảm giác mềm mà bạn thấy, đôi khi chỉ là một lớp phủ tạm thời. Và có một sai lầm cuối cùng mà tôi nghĩ là nguy hiểm nhất, chúng ta quá quen với việc đổ lỗi cho thiết bị, máy giặt không sạch, máy giặt có mùi, quần áo nhanh hỏng, và giải pháp thường là đổi máy mới, nhưng nếu cách bạn sử dụng không thay đổi thì chiếc máy mới đó cũng sẽ đi vào đúng vết xe cũ. Đến đây, tôi bắt đầu nhận ra một điều khiến tôi thực sự phải suy nghĩ lại, không phải máy giặt đang làm hỏng quần áo của tôi, chính tôi với những thói quen tưởng như bình thường mới là người đang âm thầm làm điều đó. Và nếu điều đó là thật, thì câu hỏi tiếp theo còn đáng sợ hơn, liệu những gì tôi làm không chỉ ảnh hưởng đến quần áo mà còn đang gây ra những tác động lớn hơn mà tôi chưa từng nghĩ tới. Và điều tôi sắp nói ra đây có thể khiến bạn nhìn việc giặt đồ theo một cách hoàn toàn khác. Tôi từng nghĩ hậu quả của việc giặt sai chỉ dừng lại ở quần áo, nhanh hỏng, nhanh bạc màu, nhưng càng tìm hiểu sâu hơn, tôi càng nhận ra một sự thật khó chấp nhận hơn nhiều. Mỗi lần tôi bấm nút giặt, tôi không chỉ tác động đến quần áo của mình mà còn tác động đến môi trường xung quanh. Theo các nghiên cứu từ Ocean Clean Wash và công bố trên Nature Communications, mỗi chu kỳ giặt có thể giải phóng khoảng 700.000 sợi vi nhựa, tùy loại vải và điều kiện giặt, ra môi trường nước. Đây là những sợi cực nhỏ từ quần áo tổng hợp, mắt thường không nhìn thấy nhưng tồn tại rất lâu trong tự nhiên. Nếu bạn giặt đồ vài lần mỗi tuần, con số đó không còn là hàng trăm nghìn nữa mà là hàng triệu sợi vi nhựa mỗi tháng. Và điều khiến tôi thực sự bất ngờ là trong một số nghiên cứu thực nghiệm tại Việt Nam cho thấy giặt máy có thể tạo ra lượng vi nhựa nhiều hơn giặt tay có thể cao hơn -0,0 lần, chủ yếu do lực quay và ma sát trong lồng giặt. Những sợi này đi thẳng vào hệ thống nước thải, rồi ra sông, ra biển và cuối cùng quay trở lại chuỗi thức ăn. Nói một cách đơn giản, cách bạn giặt đồ hôm nay có thể quay lại ảnh hưởng đến chính bạn trong tương lai. Nhưng không phải tất cả đều là tin xấu. Điều thú vị là chỉ cần thay đổi một vài thói quen nhỏ, bạn đã có thể giảm đáng kể tác động này. Ví dụ, giặt ở nhiệt độ thấp hơn, khoảng 15 đến 30 độ C, có thể giảm khoảng 30% lượng vi nhựa phát sinh theo các nghiên cứu môi trường, hoặc đơn giản là không giặt quá ít đồ mỗi lần để giảm ma sát giữa các sợi vải. Và rồi tôi nhận ra một nghịch lý khá buồn cười, máy giặt ngày nay thực sự rất thông minh. Các nghiên cứu trên IEEE Explore cho thấy hệ thống cảm biến trong máy có thể tự điều chỉnh lượng nước, thậm chí giúp tiết kiệm đến 25% lượng nước sử dụng. Công nghệ inverter còn giúp giảm từ 30 đến 50% điện năng tiêu thụ theo các tiêu chuẩn của Energy Star. Nhưng tất cả những công nghệ đó gần như vô nghĩa nếu người dùng không hiểu cách sử dụng. Đặc biệt ở Việt Nam, nơi nhiều gia đình đặt máy giặt ngoài ban công, dưới nắng nóng, mưa ẩm hoặc sử dụng nguồn nước có nhiều cặn, phèn, những yếu tố này âm thầm làm giảm tuổi thọ máy mà không ai để ý. Và đến đây, tôi bắt đầu thấy vấn đề không còn nằm ở chuyện giặt sạch hay không, mà là một câu hỏi lớn hơn rất nhiều. Nếu chỉ một việc nhỏ như giặt quần áo mà chúng ta còn đang hiểu sai đến vậy, thì liệu còn bao nhiêu thứ trong cuộc sống mà chúng ta đang làm theo thói quen nhưng thực ra lại đang gây hại mà không hề biết. Vậy nếu mọi thứ chúng ta đang làm đều có thể sai, thì cách đúng thực sự là gì? Tôi từng nghĩ sẽ phải có một bí kíp phức tạp nào đó, nhưng càng tìm hiểu, tôi càng nhận ra một điều khá bất ngờ, cách đúng không hề khó, chỉ là trước giờ mình chưa từng làm đúng. Điều đầu tiên tôi thay đổi là dừng việc giặt theo thói quen. Tôi bắt đầu phân loại quần áo. Trước khi giặt, đồ rất bẩn, đồ ra mồ hôi nhiều, đồ mặc hàng ngày, mỗi loại cần một cách xử lý khác nhau, không phải cái gì cũng cần mạnh nhất và cũng không phải cái gì cũng cần giặt cho xong. Sau đó, tôi áp dụng một nguyên tắc đơn giản, đủ chứ không phải tối đa, đủ sạch, đủ nhiệt, đủ lực quay. Điều này nghe có vẻ hiển nhiên, nhưng thực tế lại trái ngược hoàn toàn với cách chúng ta vẫn làm, luôn chọn mức cao nhất cho yên tâm. Tôi cũng bắt đầu giặt với nước lạnh nhiều hơn, không chỉ để bảo vệ quần áo mà còn vì các nghiên cứu môi trường cho thấy nhiệt độ thấp có thể giảm đáng kể việc phá vỡ sợi vải, tức là giảm lượng vi nhựa phát thải. Một thay đổi nhỏ nhưng có tác động lớn hơn tôi tưởng. Rồi đến việc bảo trì máy, thứ mà trước đây tôi gần như bỏ qua hoàn toàn, vệ sinh bộ lọc, lau gioăng cao su, để cửa máy mở sau khi giặt, những việc rất nhỏ nhưng giúp máy hoạt động đúng như cách nó được thiết kế. Tôi không còn cảm giác máy giặt bẩn nữa
vì tôi biết mình đang giữ nó sạch. Và có lẽ điều thay đổi lớn nhất không nằm ở cách giặt mà nằm ở cách tôi suy nghĩ. Trước đây, tôi luôn nghĩ thiết bị hỏng thì thay, nhưng bây giờ tôi hiểu rằng rất nhiều khi vấn đề không phải là thiết bị mà là cách chúng ta sử dụng nó. Máy giặt chỉ là một ví dụ rất nhỏ, nhưng nếu bạn dừng lại một chút và tự hỏi còn bao nhiêu thứ trong cuộc sống mà bạn đang làm theo thói quen mà chưa từng thực sự hiểu, và nếu hôm nay bạn nhận ra mình đã giặt sai thì biết đâu đó chỉ mới là bắt đầu. Khi nhìn lại toàn bộ câu chuyện này, tôi nhận ra một điều rất đơn giản nhưng lại cực kỳ dễ bị bỏ qua, chúng ta không thiếu công cụ tốt, chúng ta thiếu sự hiểu đúng về cách sử dụng chúng. Máy giặt không hề kém như nhiều người từng nghĩ, ngược lại, nó ngày càng thông minh, tiết kiệm hơn, thậm chí có thể tối ưu nước và điện nhờ cảm biến AI như các nghiên cứu trên IEEE đã chỉ ra. Nhưng nếu người dùng vẫn giữ cách sử dụng cũ, dựa vào cảm tính và thói quen thì dù công nghệ có phát triển đến đâu, kết quả vẫn không thay đổi. Điều này không chỉ đúng với máy giặt, nó đúng với rất nhiều thứ trong cuộc sống hiện đại, từ cách chúng ta dùng điện thoại, sạc pin, ăn uống cho đến cách chăm sóc sức khỏe. Sau tất cả, tôi nhận ra, hiểu bản chất luôn quan trọng hơn làm theo thói quen. Khi bạn hiểu cách một thứ vận hành, bạn không chỉ dùng nó hiệu quả hơn mà còn tiết kiệm tiền, bảo vệ môi trường và tránh được những sai lầm kéo dài nhiều năm. Áp dụng điều này vào cuộc sống, hãy bắt đầu từ những thứ nhỏ nhất bạn dùng mỗi ngày, đặt câu hỏi mình có thực sự hiểu nó không, và bạn sẽ bất ngờ với những gì mình khám phá. Vậy còn bạn thì sao? Bạn có đang dùng chế độ normal cho hầu hết mọi lần giặt không? Hãy chia sẻ ở phần bình luận để mọi người cùng tham khảo nhé. Và nếu bạn thấy video này hữu ích, đừng quên xem lại những video đã đăng trên kênh và đăng ký DECODE 360 Lab để ủng hộ, giúp kênh có thêm động lực, mang đến nhiều nội dung giá trị hơn trong thời gian tới. Cảm ơn bạn đã nghe.